You're just too good to be true. Can't take my eyes off you. You'll be like heaven to touch. I wanna hold you so much. At last my love has arrived, and I thank God I'm alive. You're just too good to be true. Can't take my eyes off you. Tried to be chill, but you're so hot that I melted. I fell right through the cracks. Now I'm trying to get back. Before the cool done run out, I'll be giving it my best. This and nothing's gonna stop me but divine intervention. I reckon it's again my turn to win some or learn some. But I won't hesitate no more, no more. It cannot wait, I'm yours. Well, open up your mind and see like me. Open up your plans and damn, you're free. I look into your heart and you'll find love, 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 love. Listen to the music of the moment, people dance and sing. We're just one big family, and it's our God-forsaken right to be loved. Love, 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 love. So I won't hesitate no more. Cháu Ninh Ngọc Tú khi chuẩn bị bước về nhà chồng thì bố mẹ đầu tiên là rất phấn khởi, sau đó cũng có gì đó thiếu hụt vì cháu đã gắn bó với bố mẹ suốt 29 năm và bố mẹ cũng rất thương con và có một cái gì đó cảm thấy thiếu hụt khi cháu về nhà chồng và bố mẹ cũng mong con sao cùng với bạn Dũng hạnh phúc và làm con dâu thật là ngoan trưởng thành trong gia đình và bố mẹ mong cho hai con hạnh phúc và trưởng thành và sẽ là đứa con yêu quý nhất của bố mẹ. I found a love for me. Darling, just dive right in. Follow my lead. I found a girl. Beautiful and sweet. I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Darling, just kiss me slow. Your heart is all I. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it. Darling, you look perfect tonight.
shares my dreams. I hope that someday I'll share her home. I found a love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. Có người con dâu mới thì tôi rất là mừng, rất là sung sướng và chỉ mong là dâu cũng như gái. Tôi thì mong là có hai cháu trai cháu gái thì là thành bốn, hai trai hai gái, và rất là mong các cháu là thương yêu nhau và sống hạnh phúc với nhau trọn đời.